Hi, chào tất cả mọi người và chào các bạn. Bây giờ là mình buổi tối nè. Mình đang quay cái cảnh mọi người để chuẩn bị coi bắn pháo hoa mấy bạn. Hôm nay là ngày 3 tháng 7. Ngày mai là ngày độc lập của nước Mỹ nên là mọi người đi coi bắn pháo hoa, mình cũng đi theo. Đông vui ha. Đừng nó đi đâu vậy? Chút nữa là có bắn pháo hoa đó. Thử. Mình có gần thì nó còn sáng một chút chứ. Coi xa là thôi nó tới khuya rồi. Mời mấy bạn chút nữa coi bắn pháo hoa nha. Mời mấy bạn và tất cả mọi người coi pháo hoa.